Agriculture TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho các bạn về thức ăn của cá chép qua video sau đây nhé. Đầu tiên, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ về đặc tính của cá chép. Cá chép là loài cá nước ngọt, thường sống thành bầy, dễ nuôi do chúng có thể sống được trong nhiều điều kiện thời tiết khác nhau. Cá chép là loài ăn tạp nên chúng hầu như có thể ăn được mọi thứ từ côn trùng, thực vật, rong rêu. Cá chép là loại cá có giá trị kinh tế cao, đem lại thu nhập khủng cho bà con. Chính vì vậy chúng ta cần chú ý đến kỹ thuật chăm sóc nuôi dưỡng để đảm bảo cá được thơm ngon, chắc thịt. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về những loại thức ăn cho cá chép nhé. Nguồn thức ăn của cá chép vô cùng đa dạng và phong phú. Chúng có thể ăn được các loại thức ăn như cám gạo, sắn dã nhỏ, thóc mới, thủy sinh, côn trùng. Tuy nhiên để nuôi cá chép đạt hiệu quả cao thì cần cho ăn đủ các loại thức ăn thô xanh, thức ăn tinh và những loại thức ăn bổ sung để đảm bảo sự phát triển và năng suất của cá. Về thức ăn thô xanh, các loại củ quả, trái cây như cà rốt, dưa leo, ổi, mít và các loại rau xanh như rau muống, rau dền. Ngoài ra cá chép còn có thể ăn được các loại hạt như hạt điều, hạt hướng dương. Các loại bã công nghiệp, bã rau củ quả như bã rau sống, bã táo, bã cà chua, bã nước ép. Về thức ăn tinh, bao gồm các loại bột sắn, bột ngô, bột đậu tương, bột mì, cám gạo và các loại nguyên liệu chứa nhiều thành phần tinh bột. Cá chép còn có thể ăn được bã đậu nành, bã mắm, bã gạo, bột cá và các chế phẩm chứa nhiều năng lượng cho cá. Về thức ăn bổ sung, bà con có thể bổ sung thức ăn tự phối trộn hay các loại cám công nghiệp. Nhưng để đảm bảo nguồn thức ăn có đầy đủ chất dinh dưỡng và tiết kiệm chi phí thì bà con nên tự chế biến thức ăn cho cá chép bằng cách sử dụng dòng máy đun viên thức ăn chăn nuôi. Việc tự chế biến thức ăn chăn nuôi bà con có thể chủ động hơn trong công đoạn phối trộn độ dinh dưỡng khác nhau cho từng thời điểm cá phát triển. Kế tiếp, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ về khẩu phần ăn của cá chép. Thức ăn cho cá chép nuôi trong ao đơn thì thành phần chủ yếu bao gồm cám gạo, bột ngô 70-80%, đậu tương 12-15%, bã mắm, khô dầu 5-10%, bột cá nhạt 4-5%. Thức ăn cho cá chép nuôi trong ao ghép. Tùy vào năng suất và cơ cấu của đàn cá trong ao mà xác định được lượng thức ăn bổ sung thêm. Thường lượng thức ăn bổ sung sẽ bằng 2-3% tổng số lượng cá trong ao. Hàm lượng thức ăn bổ sung gồm chất bột ngũ cốc, bột ngô, cám gạo từ 70-80% và bột cá, cua, tôm, phế thải lò mổ 20-30%. Thức ăn bổ sung được nấu chín đồng thời trộn với các thành phần khác, tạo thành dạng sợi hoặc viên để rải cho cá ăn 2 lần một ngày. Dưới đây là bảng tham khảo hàm lượng thức ăn nuôi cá chép trong ao ghép. Kế đó, ta cùng tìm hiểu về quy trình cho cá chép ăn nhé. Thức ăn nên được đặt vào sàn ăn cách đáy ao khoảng 10-20 cm. Hàm lượng thức ăn hàng ngày được ước lượng như sau. Tháng thứ 1-2 là 7-10% tổng khối lượng cá trong ao. Tháng thứ 3-4 là 5% tổng khối lượng cá trong ao. Trong các tháng tiếp theo là 2-5% tổng khối lượng cá trong ao. Thường xuyên kiểm tra thức ăn trong sàn xem cá đã sử dụng hết chưa. Mỗi tháng đều cần kiểm tra mức độ sinh trưởng và bệnh dịch cũng như cân đo khối lượng cá để ước tính được lượng thức ăn hợp lý hơn. Cuối cùng là về những lưu ý về thức ăn cho cá chép.
Đối với các thức ăn thô và thức ăn tinh trước khi cho ăn, bà con cần nấu chín để diệt khuẩn, tránh nhiễm bệnh cho cá, sau đó đánh tơi hoặc xay nhỏ để cho cá dễ ăn hơn. Đối với thức ăn tự chế biến, bà con cần có công thức phối trộn đảm bảo dinh dưỡng, đảm bảo vệ sinh. Nên bổ sung thường xuyên cho cá thức ăn tự chế biến vì viên cám có chứa nhiều loại khoáng chất và vitamin cần thiết mà thức ăn tự nhiên thường không có. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.